Người có phúc lớn tình cảm càng lắm thử thách. Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao người tốt, người chân thành lại thường chịu nhiều đau khổ trong tình cảm? Vì sao những ai có trái tim sâu sắc lại hay phải trải qua những cuộc tình không trọn vẹn? Đó không phải là bất công, mà là một sự sắp đặt đầy ý nghĩa. Đến với kênh Cổ Nhân Xưa, bạn sẽ học nhiều lời dạy hay từ các cổ nhân. Nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy bấm nút đăng ký để hàng ngày nghe nhiều nội dung hữu ích. Chúc các bạn xem vui vẻ. Tình cảm là một loại thử thách của phúc báo. Người có phúc lớn không phải là người chưa từng tổn thương, mà là người sau tổn thương vẫn giữ được lòng thiện lương. Những thử thách về tình cảm không đến để hủy hoại bạn. Chúng đến để tôi luyện tâm hồn bạn, để bạn học cách buông bỏ những gì không thuộc về mình và giữ lại những gì thực sự đáng trân trọng. Một tình yêu tan vỡ không có nghĩa là bạn mất đi tất cả, mà có khi đó chính là sự giải thoát để bạn tìm thấy chính mình. Người có nội tâm sâu sắc, tình cảm thường gian truân. Những người có trái tim rộng lớn thường yêu rất chân thành, nhưng càng chân thành càng dễ tổn thương. Vì họ không yêu bằng lý trí, mà yêu bằng cả tâm hồn. Họ không dễ dàng buông tay, nên khi mất đi, vết thương cũng sâu hơn người khác. Nhưng chính những vết thương ấy lại là bước ngoặt để họ học cách yêu thương bản thân, để họ trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn, và để họ hiểu rằng hạnh phúc không đến từ ai khác mà nằm trong chính tâm mình. Vượt qua để nhận được nhiều hơn. Không phải ai cũng có phúc duyên lớn để đi qua những thử thách này. Chỉ những ai thực sự mạnh mẽ, thực sự đáng được yêu thương mới có cơ hội bước qua đau khổ để nhận về một tình yêu đủ đầy. Đôi khi mất đi một người là để gặp được một người tốt hơn. Đôi khi đổ vỡ hôm nay là để ngày mai bạn biết trân trọng hơn. Đôi khi nỗi đau là một món quà, chỉ là bạn chưa nhìn thấy nó ở hiện tại mà thôi. Vậy nên, nếu tình cảm khiến bạn đau lòng, đừng oán trách, đừng hoài nghi số phận. Hãy tin rằng bạn đang được rèn giũa để nhận những điều tốt đẹp hơn. Một trái tim từng tan vỡ sẽ biết cách yêu một cách sâu sắc và bền vững hơn bao giờ hết. Bạn có tin không? Buông bỏ những điều nhỏ nhặt, tập trung vào bức tranh lớn. Đừng để những điều nhỏ nhặt cản bước chân ta. Đừng để một lời nói vô tình làm ta phiền muộn suốt ngày. Đừng để một chuyện không đáng khiến ta đánh mất sự bình yên. Cuộc sống này rộng lớn hơn ta tưởng. Có quá nhiều thứ quan trọng hơn những điều vặt vãnh. Hãy nhìn xa hơn. Hãy tập trung vào những mục tiêu lớn hơn. Thay vì để tâm đến những chuyện vụn vặt, hãy dành thời gian để học hỏi, để trưởng thành. Thay vì giận dữ vì những điều nhỏ nhặt, hãy tập trung vào những gì thực sự đáng giá. Thay vì ôm mãi những nỗi đau không đáng, hãy học cách tha thứ và buông bỏ. Thời gian trôi qua, đừng để nó trôi vô ích. Mỗi ngày qua đi, ta mất đi một phần thời gian của cuộc đời mình. Nhưng điều quan trọng là ta đã dùng nó như thế nào, để chạy theo những điều phù phiếm hay để sống một cuộc đời ý nghĩa. Để đau khổ vì những chuyện đã qua hay để tận hưởng từng khoảnh khắc hiện tại. Cuộc đời không dài, hãy sống sao cho mỗi ngày đều đáng giá. Hãy sống nhẹ nhàng, đừng chấp nhặt, đừng lãng phí. Người ta nói khi ta già đi, điều ta hối tiếc nhất không phải là những gì ta đã làm, mà là những gì ta đã không làm. Những chuyến đi bị trì hoãn, những lời yêu thương chưa kịp nói, những khoảnh khắc đáng trân trọng mà ta đã bỏ lỡ. Vậy nên đừng lãng phí thời gian nữa. Hãy sống trọn vẹn từng giây phút yêu thương khi còn có thể cho đi, khi còn có cơ hội mỉm cười, khi còn có ngày mai. Và quan trọng nhất, đừng để những điều không đáng chiếm lấy cuộc đời mình. Học cách quên là nghệ thuật của sự tự do. Quên không phải là xóa sạch, mà là không để nó trói buộc tâm hồn ta thêm nữa. Có những ký ức đã cũ, có những nỗi đau đã qua, có những con người ta không còn muốn nhớ đến. Nhưng dù ta cố chấp ôm giữ, dù ta dằn vặt, dù ta luyến tiếc, chúng vẫn chỉ là những mảnh vỡ của quá khứ, không thể ghép lại thành một hiện tại nguyên vẹn. Quên để không còn bị chi phối. Có những chuyện nhớ hay quên không quan trọng. Quan trọng là ta có còn bị nó điều khiển hay không. Nếu một nỗi đau khiến ta day dứt, nếu một ký ức khiến ta trầm luân, nếu một cái tên khiến lòng ta gợn sóng, thì ta vẫn chưa thực sự quên. Quên không phải là lãng quên, mà là buông bỏ gánh nặng trong tâm như một vết thương.
Nếu cứ chạm vào mãi, nó chỉ càng thêm đau, thêm rỉ máu. Nhưng nếu ta để nó tự lành, một ngày nào đó nó sẽ chỉ còn là một vết sẹo mờ. Học cách quên là học cách không để quá khứ níu giữ bước chân ta, để ta có thể đi tiếp nhẹ nhàng thanh thản. Có những chuyện hãy để gió cuốn đi. Gió không giữ lại bất cứ thứ gì. Nó chỉ đi qua mang theo những gì không thuộc về ta nữa. Có những lời nói vô tình, có những tổn thương không đáng, có những giấc mơ đã tan vỡ. Tại sao ta phải cầm giữ những điều ấy? Hãy để gió mang đi những gì nặng nề. Hãy để thời gian xóa nhòa những điều không đáng nhớ. Hãy để lòng mình trống trải như bầu trời, để những điều tốt đẹp hơn có chỗ mà ở lại. Những người từng trải qua dông bão, họ không còn bận tâm về những điều nhỏ nhặt. Họ không giữ mãi những chuyện cũ. Họ không dằn vặt vì những điều không thể thay đổi. Họ không oán trách những người đã từng rời đi, bởi họ hiểu rằng có những thứ mất đi là để ta học cách trân trọng. Có những người ra đi là để nhường chỗ cho những người xứng đáng hơn. Có những nỗi đau là để nhắc nhở ta mạnh mẽ hơn mà thôi. Nếu ta cứ bận lòng vì quá khứ, hiện tại sẽ trôi qua một cách uổng phí. Nếu ta cứ ôm lấy những tổn thương, hạnh phúc sẽ không bao giờ tìm đến. Những người đi trước đã học được cách quên. Họ quên không phải vì vô tâm, mà vì họ biết chỉ khi quên đi những điều không đáng, ta mới có thể sống một cuộc đời nhẹ nhàng. Khi lòng không còn vướng bận, ta sẽ thấy mọi thứ nhẹ nhàng hơn. Như một con thuyền trút bỏ những tảng đá nặng, nó sẽ trôi nhanh hơn trên mặt nước. Như một cánh chim không còn bị ràng buộc, nó có thể tự do bay về phía trời xa. Ta cũng vậy. Muốn sống một cuộc đời bình yên, trước tiên hãy học cách quên. Quên đi những ai không trân trọng ta. Quên đi những gì đã từng làm ta tổn thương. Quên đi những mong cầu không thành. Không phải vì ta yếu đuối, mà vì ta muốn sống một cuộc đời đáng giá hơn. Khi ta không còn nhớ về những điều không đáng, ta sẽ có nhiều thời gian hơn để nhớ về chính mình. Nhớ về những điều ta yêu thích. Nhớ về những ước mơ còn dang dở. Nhớ về những điều đẹp đẽ trong cuộc sống. Bởi vì ta sinh ra không phải để mãi sống trong quá khứ. Ta sinh ra là để tận hưởng hiện tại và bước về phía tương lai với một trái tim thanh thản. Quên không phải là mất đi, mà là buông xuống những gì không thuộc về ta nữa. Đó chính là nghệ thuật của sự tự do. Bình yên không ở bên ngoài mà ở trong tâm. Người ta thường tìm kiếm bình yên ở một nơi xa, một vùng đất mới, một ngôi nhà ấm cúng, một ai đó để nương tựa. Nhưng rồi khi đặt chân đến đó, họ vẫn thấy lòng mình trống trải. Bởi bình yên không nằm ở nơi chốn, không nằm ở người khác, mà nằm trong chính tâm hồn ta. Có những người luôn chờ đợi một ai đó mang lại hạnh phúc. Một người yêu lý tưởng, một người bạn tâm giao, một người hiểu thấu mọi nỗi buồn của họ. Nhưng con người vốn vô thường, có đến có đi, có khi đồng hành, có khi rời xa. Nếu hạnh phúc của ta phụ thuộc vào người khác, chỉ một lời nói, một hành động cũng có thể khiến ta đau lòng. Chỉ một sự thay đổi, một sự rời đi cũng đủ làm ta tổn thương. Thế gian này, không ai có thể ở bên ta mãi mãi. Chỉ có chính ta là người đồng hành với mình lâu nhất. Vậy thì sao không tự mang lại bình yên cho chính mình? Học cách vui vẻ dù có ai bên cạnh hay không. Học cách mỉm cười dù không ai vỗ về. Học cách đứng vững dù không ai nâng đỡ. Một khi tâm an, ta sẽ không còn cần ai đó để lấp đầy khoảng trống. Ta sẽ không còn mong cầu ai đó giữ lấy hạnh phúc giúp mình, bởi ta đã tự tìm được nó từ chính bên trong. Một người có tâm bình an, dù đứng giữa dông bão cũng không bị cuốn đi. Dù đối diện với khó khăn cũng không hoảng loạn. Họ không cần tìm kiếm bình yên từ bên ngoài, bởi sự bình yên đã sẵn có trong lòng. Một chiếc lá trôi trên mặt nước, gió nhẹ thì yên bình, gió lớn thì chao đảo. Nhưng một tảng đá dưới đáy hồ, dù sóng có đánh mạnh thế nào cũng không lung lay. Tâm vững vàng cũng giống như tảng đá ấy, không để hoàn cảnh chi phối, không để người khác làm mình bất an, không để cuộc đời khiến mình lao đao. Khi ta vững vàng từ bên trong, dù sống trong cảnh giàu hay nghèo, dù ở nơi xô bồ hay yên tĩnh, ta vẫn thấy an nhiên. Không phải vì thế giới bên ngoài thay đổi, mà vì lòng ta đã đủ tĩnh lặng. Bình yên không tự nhiên mà có. Đó là một hành trình, một sự rèn luyện, một sự buông bỏ. Người ta bất an
vì mong cầu quá nhiều. Muốn được yêu thương, muốn được công nhận, muốn được hơn người. Nhưng càng mong cầu càng lo lắng, càng muốn chiếm giữ càng sợ mất đi. Chỉ khi buông bớt ta mới nhẹ lòng, không còn bị ràng buộc bởi danh vọng, không còn đau khổ vì những thứ không thuộc về mình, không còn so đo hơn thua để rồi mệt mỏi. Cuộc đời không hoàn hảo, người khác không hoàn hảo, chính ta cũng không hoàn hảo. Đừng cố thay đổi điều không thể, đừng cố níu giữ những gì đã qua. Hãy chấp nhận rằng có những chuyện phải xảy ra để ta trưởng thành, có những người phải rời đi để ta học cách tự đứng vững. Khi ta không còn phản kháng, tâm sẽ tự khắc an yên. Có khi bình yên đến từ những điều rất đơn giản. Một tách trà nóng vào buổi sáng, một chiều hoàng hôn nhìn trời đổi màu, một đêm lặng nghe tiếng mưa rơi. Giữa cuộc sống hối hả, hãy dành cho mình những khoảng lặng để tâm có thời gian thở, để lòng có cơ hội bình yên. Không cần đi đâu xa, không cần kiếm tìm ai đó, chỉ cần trở về với chính mình. Vì bình yên vốn dĩ chưa từng rời đi, chỉ là ta đã quên cách cảm nhận mà thôi. Bình yên không ở bên ngoài, không nằm ở một nơi chốn, không phụ thuộc vào một ai. Bình yên chỉ có thể tìm thấy trong chính tâm hồn ta. Không mong cầu là bí quyết sống thảnh thơi. Người ta khổ vì mong cầu quá nhiều, mong cầu tình yêu hoàn hảo, mong cầu cuộc sống không phiền muộn, mong cầu mọi thứ diễn ra theo ý mình. Nhưng cuộc đời đâu phải lúc nào cũng như mong muốn. Có được rồi lại lo mất, không đạt được thì muộn phiền. Càng nắm chặt càng bất an. Bí quyết sống thảnh thơi không phải có nhiều hơn, mà là mong cầu ít đi. Càng mong cầu càng thất vọng. Một giọt nước rơi xuống lòng bàn tay, nếu khẽ hứng nước nằm yên, nếu siết chặt nước lại trôi đi. Con người cũng vậy, càng muốn nắm giữ càng dễ mất, càng kỳ vọng càng dễ tổn thương. Kỳ vọng vào một người, họ không như ta mong đợi liền thất vọng. Mong chờ một kết quả, không như ý liền đau lòng. Mọi phiền não đều bắt đầu từ mong cầu. Mong cầu một cuộc đời hoàn mỹ, nhưng thế gian này vốn không có gì trọn vẹn. Mong cầu người khác luôn tốt với mình, nhưng ai cũng có những lúc thay đổi. Khi không còn mong cầu, mọi thứ đến đón nhận, mọi thứ đi mỉm cười, nhẹ nhàng, thanh thản, không bận lòng. Một chiếc lá rơi cũng có lý do, một người đến bên đời cũng có ý nghĩa. Một điều nhỏ bé trong hiện tại cũng đáng được trân quý. Nhưng con người thường chạy theo những thứ xa xôi, mà quên đi những điều giản dị trước mắt. Có sức khỏe nhưng lại mong giàu có tình thương nhưng lại mong trọn vẹn mãi mãi, có bình yên nhưng lại khao khát sóng gió để chứng minh bản thân. Chỉ khi mất đi mới tiếc nuối, chỉ khi không còn mới nhận ra điều quý giá. Cuộc sống này nếu cứ mãi mong chờ một điều gì đó xa vời, ta sẽ mãi bất an. Nhưng nếu biết trân trọng từng phút giây hiện tại, hạnh phúc sẽ tự nhiên đến. Không cần tìm kiếm, không cần mong cầu, chỉ đơn giản là cảm nhận. Khi không còn mong cầu, tâm tự nhiên an. Một dòng sông không giữ nước lại, nước cứ thế mà chảy. Một cánh chim không bám vào bầu trời, cứ thế mà bay. Người không mong cầu, cứ thế mà sống thảnh thơi. Bớt mong cầu, lòng nhẹ nhõm. Bớt mong cầu, không còn sợ hãi. Bớt mong cầu, mọi thứ tự khắc đủ đầy. Một nụ cười không cần lý do. Một ngày trôi qua không cần phải hơn ai. Một cuộc sống giản đơn nhưng tràn ngập bình yên. Không mong cầu không phải là buông xuôi, mà là hiểu rằng những gì đến sẽ đến, những gì đi sẽ đi. Nắm giữ cũng không được, níu kéo cũng vô ích. Chỉ cần sống trọn vẹn từng khoảnh khắc, tận hưởng những gì đang có, đón nhận mọi thứ với tâm thế an nhiên. Khi đó không cần chạy theo hạnh phúc tự khắc tìm đến ta. Tha thứ để nhẹ lòng hơn. Có những vết thương không nằm trên da thịt mà ở trong tâm. Có những tổn thương không thể nhìn thấy nhưng day dứt mãi không thôi. Người ta làm ta đau một lần, nhưng chính ta lại tự làm mình đau thêm nhiều lần nữa. Bởi không thể quên, bởi không thể buông, bởi không thể tha thứ. Nhưng càng giữ chặt càng nặng lòng, càng ôm hầm càng khổ đau. Hận thù giống như một viên than nóng, càng nắm chặt càng bỏng rát. Nó không làm người khác tổn thương, mà chỉ thiêu đốt chính ta. Có những chuyện đã qua
nhưng ta vẫn để nó sống trong lòng. Có những người đã rời đi, nhưng ta vẫn mang theo bóng hình họ. Giữ lại chỉ khiến lòng nặng nề, nghĩ mãi chỉ khiến tâm chẳng phút giây bình yên. Người làm ta tổn thương có thể đã lãng quên, nhưng ta lại tự trói buộc mình bằng những oán giận không nguôi. Chẳng ai khổ vì sự tha thứ, chỉ có người khổ vì không thể buông bỏ. Tha thứ không có nghĩa là quên, mà là không để quá khứ ràng buộc mình. Tha thứ không có nghĩa là yếu đuối, mà là chọn cho mình một lối đi nhẹ nhàng hơn. Người làm ta đau có thể không xứng đáng với sự tha thứ, nhưng chính ta lại xứng đáng với sự bình yên. Không tha thứ, ta cứ mãi dằn vặt. Không tha thứ, ta cứ mãi đeo gánh nặng trên vai. Tha thứ không phải để ai đó được lợi lộc, mà là để chính ta được thảnh thơi. Buông bỏ một niềm oán giận là tự tháo một xiềng xích trong lòng. Những cách giúp tâm hồn buông bỏ hận thù. Mọi chuyện rồi cũng sẽ trôi qua. Không ai mãi là người tổn thương, không ai mãi là người gây ra tổn thương. Mọi con sóng đến rồi đi. Cảm xúc cũng vậy. Hôm nay đau, mai có thể sẽ nhẹ lòng. Chỉ cần ta biết cách buông bỏ. Không ai sinh ra đã muốn làm tổn thương ai. Có thể họ cũng có những vết thương của riêng mình. Có thể họ cũng đang loay hoay trong đau khổ. Thấu hiểu không có nghĩa là biện minh, mà là để lòng bớt sân hận. Khi ta nhìn mọi thứ bằng con mắt bao dung, lòng sẽ nhẹ hơn. Có những chuyện dù ta không muốn, nó vẫn xảy ra. Có những người dù ta trân quý, họ vẫn thay đổi. Chấp nhận không có nghĩa là đồng tình, mà là không đấu tranh với điều đã rồi. Chấp nhận để lòng bớt dậy sóng. Chấp nhận để bước tiếp thanh thản hơn. Một cánh chim không thể bay xa nếu cứ mang theo quá nhiều gánh nặng. Một trái tim không thể bình yên nếu cứ giữ mãi những oán giận trong lòng. Khi ta tha thứ, không phải vì người khác đáng được tha thứ, mà vì ta xứng đáng với sự bình yên. Khi ta tha thứ, không phải là nhượng bộ, mà là tự giải thoát chính mình. Có những điều buông tay rồi mới thấy nhẹ nhàng. Có những nỗi đau tha thứ rồi mới thấy hóa ra mình đã tự hành hạ mình quá lâu. Học cách tha thứ là học cách yêu thương chính mình. Bởi sau tất cả, người cần được chữa lành nhất chính là ta. 11. Tĩnh lặng là sức mạnh. Có những âm thanh không đến từ thế giới bên ngoài, mà từ lòng mình. Có những bão tố không phải của đất trời, mà từ suy nghĩ trong ta. Tâm càng loạn, lòng càng bất an. Tâm càng tĩnh, lòng càng vững vàng. Giữa dòng đời xô bồ, tĩnh lặng chính là sức mạnh. Thế gian như dòng sông chảy xiết. Người vội vã, ta cũng vội vã. Người hơn thua, ta cũng cuốn vào tranh đấu. Người chạy theo danh vọng, ta cũng không muốn đứng yên. Nhưng càng cuốn theo, càng kiệt sức. Càng mãi miết tìm kiếm, càng đánh mất chính mình. Có những thứ không cần phải chạy theo. Có những điều không cần phải hơn thua. Khi tâm đủ tĩnh, sẽ không ai có thể xô đẩy ta. Khi lòng đủ vững, sẽ không điều gì có thể làm ta chao đảo. Giữa bao âm thanh ồn ào, có bao giờ ta thực sự lắng nghe chính mình chăng? Có những câu hỏi chưa kịp trả lời, có những giấc mơ chưa kịp chạm tay, có những nỗi buồn chẳng ai biết, có những mong muốn chưa từng nói ra. Tĩnh lặng không có nghĩa là cô đơn. Tĩnh lặng là để hiểu mình hơn. Khi thế giới ngoài kia quá ồn ào, hãy dành một khoảng lặng cho riêng mình. Lắng nghe hơi thở, lắng nghe nhịp tim, lắng nghe từng xúc cảm đến và đi như những gợn sóng trên mặt hồ. Để hiểu mình cần gì, để biết điều gì thực sự quan trọng. Bởi có những câu trả lời chỉ có thể tìm thấy trong tĩnh lặng. Cuộc sống không phải là một cuộc đua. Không phải cứ nhanh hơn là tốt hơn. Không phải cứ đạt được nhiều hơn là hạnh phúc hơn. Ta có thể bước chậm, nhưng mỗi bước chân đều vững vàng. Ta có thể sống chậm, nhưng mỗi khoảnh khắc đều đáng trân trọng. Bình minh không vội vã, mà vẫn kịp rực rỡ mỗi ngày. Mặt trời không hấp tấp, mà vẫn lặng lẽ soi sáng thế gian. Hãy sống như mặt trời, lặng lẽ nhưng đầy sức mạnh, chậm rãi nhưng vững vàng. Không cần ồn ào, không cần chứng tỏ, chỉ cần tĩnh lặng nhưng an nhiên. Từ bỏ quá khứ sống cho hiện tại. Có những thứ dù ta muốn giữ mãi cũng không thể. Có những người dù ta trân quý cũng đã rời xa. Quá khứ như một chiếc bóng, càng chạy theo càng không thể nắm giữ.
càng luyến tiếc, càng dày vò chính mình. Có những ký ức đẹp nhưng không thể sống mãi trong hoài niệm. Có những vết thương cũ, càng chạm vào càng đau. Chỉ khi buông bỏ mới có thể bước tiếp. Những gì đã xảy ra đã thuộc về ngày hôm qua. Những niềm vui, những nỗi buồn, những lần vấp ngã, những giấc mơ dang dở. Dù tiếc nuối cũng không thể quay lại, dù hối hận cũng không thể sửa đổi. Đừng lãng phí hiện tại chỉ để giam mình trong những điều đã cũ. Giữ mãi một chiếc lá úa sẽ chẳng bao giờ chạm đến mùa xuân. Lưu giữ mãi một giấc mơ cũ sẽ không bao giờ thấy được điều tốt đẹp hơn. Những gì đã qua hãy để nó ngủ yên. Hiện tại là tất cả những gì ta có. Không phải ngày hôm qua, không phải ngày mai, chỉ có khoảnh khắc này. Những gì ta làm bây giờ sẽ quyết định những gì ta nhận được sau này. Bỏ lỡ hiện tại là bỏ lỡ chính cuộc đời. Một hạt giống không thể nảy mầm nếu cứ tiếc nuối cành lá cũ. Một người không thể hạnh phúc nếu cứ hoài niệm điều đã mất. Chỉ khi ta biết quý trọng từng giây phút mới có thể đi đến tương lai một cách vững vàng. Chỉ khi ta biết tận hưởng từng khoảnh khắc mới có thể thực sự sống trọn vẹn. Mặt trời mọc rồi lặn, ngày đi qua rồi chẳng trở lại. Từng giây phút đều là một phần của đời ta. Tại sao phải sống với những tiếc nuối? Tại sao phải lãng phí ngày hôm nay vì chuyện của ngày hôm qua? Mỉm cười với hiện tại, bình thản với quá khứ, hướng về tương lai. Hạnh phúc không ở đâu xa, chỉ nằm trong khoảnh khắc này. Bỏ đi những muộn phiền đã cũ, bỏ đi những dằn vặt không cần thiết. Chỉ cần sống trọn vẹn. Ngay bây giờ tâm sẽ an, lòng sẽ nhẹ, đời sẽ đẹp. 13. Nhẹ nhàng với chính mình. Có bao giờ bạn tự hỏi mình đã đối xử với bản thân như thế nào? Có phải bạn luôn cố gắng thật nhiều nhưng vẫn thấy chưa đủ? Có phải bạn luôn đặt lên vai mình những kỳ vọng nặng nề? Có phải bạn luôn trách móc chính mình khi mọi thứ không như ý? Nếu cứ mãi khắt khe, ta sẽ tự làm tổn thương mình. Nếu cứ mãi áp lực, cuộc đời sẽ chẳng còn gì ngoài mỏi mệt. Đã đến lúc học cách dịu dàng hơn với chính mình. Không ai hoàn hảo, không ai lúc nào cũng mạnh mẽ, không ai có thể làm hài lòng tất cả. Đôi khi thất bại cũng là một phần của cuộc sống. Đôi khi vấp ngã cũng là điều cần thiết. Hãy cho phép bản thân sai lầm. Hãy cho phép mình được yếu đuối. Hãy cho phép mình nghỉ ngơi khi mỏi mệt. Đừng tự trách khi mọi chuyện không theo ý muốn. Đừng tự đè nặng tâm trí bằng những điều không đáng. Học cách tha thứ cho chính mình cũng là một cách để trưởng thành. Càng ôm quá nhiều, càng dễ mệt mỏi. Càng suy nghĩ quá nhiều, càng dễ phiền não. Cuộc sống vốn dĩ đã đủ phức tạp. Đừng tự làm khó chính mình. Đừng để những điều nhỏ nhặt cướp đi niềm vui của bạn. Bớt so đo, tâm sẽ an. Bớt chấp niệm, lòng sẽ nhẹ. Những thứ không cần thiết hãy buông xuống. Những chuyện không thể thay đổi hãy để nó qua đi. Khi sống đơn giản, mọi thứ xung quanh cũng trở nên dễ chịu hơn. Cuộc sống không phải là một cuộc đua. Không ai bắt bạn phải luôn đứng đầu. Không ai yêu cầu bạn phải hoàn hảo. Mọi thứ chỉ là do chính ta tự đặt ra, rồi tự giam mình trong những kỳ vọng ấy. Hãy chậm lại. Hãy cho bản thân một khoảng trống để thở. Đừng để công việc vắt kiệt bạn. Đừng để những nỗi lo kéo bạn xuống. Đừng để những lời nói của người khác làm tổn thương bạn. Bạn không cần phải cố gắng quá mức chỉ để được công nhận. Bạn không cần phải gồng mình lên chỉ để làm hài lòng người khác. Hãy sống vì chính mình. Hãy làm những điều khiến bạn hạnh phúc. Khi nhẹ nhàng với chính mình, cuộc đời cũng sẽ nhẹ nhàng với bạn. 14. Hạnh phúc không nằm ở điều gì lớn lao. Hạnh phúc không phải là đích đến xa xôi. Hạnh phúc không nằm ở những thứ lấp lánh ngoài kia. Chúng ta cứ mãi mê đuổi theo danh vọng, tiền bạc, tình yêu, nhưng đến khi chạm tay vào lại thấy mọi thứ vẫn chưa đủ. Hạnh phúc không phải là một thứ gì đó quá lớn lao. Đôi khi nó chỉ đơn giản như một cơn gió nhẹ, một ánh nắng sớm mai, một nụ cười thật tâm giữa những bộn bề. Có bao nhiêu người đã chạm đến danh vọng mà vẫn thấy cô đơn không? Có bao nhiêu người có thật nhiều tiền nhưng vẫn thấy trống rỗng không? Có bao nhiêu người đắm chìm trong tình yêu nhưng vẫn bất an không? Chúng ta cứ nghĩ khi có nhiều hơn ta sẽ hạnh phúc hơn. Nhưng sự thật là
càng mong cầu càng thất vọng. Danh vọng chỉ là phù du, tiền bạc chỉ là phương tiện, tình yêu không phải là tất cả. Nếu hạnh phúc bị ràng buộc bởi những thứ bên ngoài, nó sẽ mong manh và dễ vỡ. Hạnh phúc đích thực không đến từ những gì ta sở hữu, mà đến từ cách ta cảm nhận cuộc sống này. Một tách trà ấm vào buổi sáng, một cuốn sách hay trong chiều mưa rã rít, một giấc ngủ ngon sau một ngày dài. Hạnh phúc không cần phải to tát, chỉ cần ta biết trân trọng những khoảnh khắc nhỏ nhoi. Một lời hỏi thăm chân thành, một cái ôm thật chặt, một giây phút được là chính mình. Khi ta học cách tìm niềm vui từ những điều giản dị, ta sẽ thấy cuộc đời nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Bởi lẽ những điều nhỏ bé ấy mới chính là thứ đi cùng ta suốt cả cuộc đời. Một người có thể chẳng có gì, nhưng nếu họ cảm thấy đủ, họ vẫn hạnh phúc. Một người có thể có tất cả, nhưng nếu luôn cảm thấy thiếu, họ vẫn bất an. Hạnh phúc không nằm ở những gì ta có, mà nằm ở cách ta nhìn nhận cuộc sống. Khi ta biết đủ, ta sẽ không còn so đo. Khi ta biết ơn, ta sẽ không còn oán trách. Khi tâm đủ đầy, ta sẽ không cần phải tìm kiếm gì thêm nữa. Và khi đó, hạnh phúc tự nhiên sẽ ở lại. 15. Sống một đời tự tại an nhiên giữa dòng đời. Không tiếc nuối ngày hôm qua, không lo lắng ngày mai, chỉ sống trọn vẹn với hiện tại. Tự tại không phải là buông xuôi. An nhiên không có nghĩa là thờ ơ, mà là biết cách đi qua cuộc đời này với một tâm thế nhẹ nhàng. Quá khứ là một bức tranh đã vẽ xong, dù có chỉnh sửa thế nào, nó cũng không thể thay đổi. Tương lai là một trang giấy trắng, dù có lo lắng bao nhiêu, nó cũng chưa thành hình. Chúng ta thường sống trong tiếc nuối, hoặc mãi chạy theo những điều chưa đến, mà quên mất rằng chỉ có giây phút này mới thật sự thuộc về mình. Một chiếc lá rơi cũng là một bài học. Không tiếc nuối mùa cũ, không mong cầu ngày mai, chỉ buông mình theo gió, nhẹ nhàng tiếp nhận những gì đến và đi. Một tách trà nóng vào buổi sáng, một cơn gió mát lành giữa trưa hè, một chiều hoàng hôn buông chậm. Những điều ấy có thể đã xuất hiện mỗi ngày, nhưng ta có thật sự cảm nhận không? Sống chậm không phải là ngừng lại, mà là biết tận hưởng từng khoảnh khắc, lắng nghe tiếng gió thổi, nhìn ngắm từng cánh hoa rơi, cảm nhận nhịp đập của chính mình. Cuộc đời sẽ không còn vội vã khi ta học cách sống chậm lại. Càng cố nắm giữ càng dễ tuột tay, càng cố níu kéo càng dễ đau lòng. Buông không phải là mất, mà là để lòng nhẹ hơn. Buông muộn phiền, ta có bình yên. Buông sân si, ta có an lạc. Buông những mong cầu, ta có tự do. Khi ta chẳng còn mong muốn gì thêm, lại thấy tất cả đều đủ đầy. Bởi vì những thứ quan trọng nhất chưa bao giờ nằm ở bên ngoài. Cuộc đời vốn dĩ là một hành trình, ngắn hay dài không quan trọng, mà quan trọng là ta đi qua nó với tâm thế nào. Khi ta buông bỏ những lo âu, khi ta trân trọng từng phút giây, khi ta sống một đời đơn giản mà đủ đầy, ấy chính là tự tại, là an nhiên giữa dòng đời biến động. Nếu những lời này chạm đến trái tim bạn, hãy để lại một bình luận, chia sẻ cảm nhận của bạn, hoặc đơn giản là một lời chào để chúng ta cùng kết nối. Đừng quên nhấn nút thích, đăng ký kênh và chia sẻ video này để lan tỏa những điều ý nghĩa đến nhiều người hơn. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi. Kênh Cổ Nhân Xưa sẽ đem đến cho các bạn nhiều nội dung giá trị. Mong rằng các bạn sẽ ủng hộ thêm. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.